Xin chào tất cả anh em. Chào tất cả anh em đã quay trở lại với video tiếp theo của mình. Và ngày hôm nay thì mình sẽ quay một cái clip, đấy là không nói chuyện với người yêu mình một ngày để xem phản ứng của người yêu mình như thế nào. Và cái video này thì rất nhiều anh em bảo mình làm rồi đấy. Và hôm nay thì nhân tiện người yêu của mình lúc chiều có nhắn tin cho mình, bảo mình là tối nay sẽ đi ăn cơm ở bên ngoài đấy. Và nhân tiện như thế, hôm nay mình sẽ không nói chuyện với nó, không nhìn nó, gọi là không làm gì cả, để xem phản ứng của nó thể như thế nào anh em nhá. Ok anh em, và bây giờ thì mình để máy quay vào một vị trí gọi là không để cho nó biết mình đang quay nó, để anh em cùng đón xem nhá. Ok anh em, và bây giờ mình sẽ để máy quay ở đây đấy, và mình sẽ chờ người yêu mình vào gọi mình đi ăn cơm. Mình sẽ không nói chuyện để xem phản ứng của người yêu mình như thế nào anh em nhá. Ok bây giờ mình sẽ làm gì đây? Ok, bây giờ mình sẽ lên giường, mình cầm điện thoại, mình đánh game đấy. Mình sẽ không trả lời, không nói chuyện gì cả để xem phản ứng của người yêu mình anh em nhá. Anh ơi, dậy thay đồ đi ăn cơm. Em đói quá trời rồi đấy. Anh ơi, dậy đi ăn cơm đi. Anh ơi, anh không đói à? Ăn cơm. Đi ăn cơm. Dậy đi ăn cơm mà. Có dậy không? Dậy đi ăn cơm. Em hỏi là có dậy không? Dậy đi ăn cơm. Dậy đi. Bị cái gì đấy? Không dậy đúng không? Cỏ bé bé nó đầu cành tre, đi không hỏi mẹ biết đi đường nào. Khi người khi thế chào miệng em không chết mẹ con nào. Con cỏ bé bé nó đầu cành tre, đi không hỏi mẹ con cỏ bé bé nó đầu cành tre. Anh không dậy đúng không? Không dậy. Thế nào? Anh không dậy đâu? Ngoan đi con lên. Lên đi con. Một, hai.
thấy không? Buộc tóc bây giờ làm gì thôi? Anh chạy. Bực hết cả mình. Anh đang quay em đây mà. Khùng điên điên ý. Đây anh em phải xem cho anh em xem mặt của người yêu mình khi mình không nói chuyện. Đây. Ok anh em, và video của mình đã đến đây là hết. Nếu như anh em thấy hay thì hãy like và đăng ký kênh, và đừng quên nhấn nút chuông để nhận thông báo tất cả video mới nhất của mình nha anh em. Bye anh em.